Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 148, sau khi La Phong từ trong tu luyện trở ra, ngay lập tức anh ấy đã chấp nhận lời thách đấu và cùng với huyễn ma Gia Lai Tây chiến một trận. Lúc này, đối mặt với đối thủ của mình, cầm diễn thần binh trong tay, La Phong nắm chặt chiến giáp cũng liền bao phủ toàn thân. Chỉ trong nháy mắt, anh ấy đã liền tự tin cầm diễn thần binh lao về phía trước. Thế nhưng, ngay lập tức, tinh thần niệm của Gia Lai Tây cũng tỏa ra. Tích tắc sau, La Phong đã lại một lần nữa lạc vào trong ảo cảnh không gian. Lần này, anh ấy xuất hiện ở tại một gian phòng mà mình vẫn thường xuyên tu luyện. Thế nhưng, vừa vào không gian này, Ba Tháp đã vội vã kêu lớn nói: "Tỉnh lại đi, người có cuộc gọi từ địa cầu gọi tới." Thấy vậy, La Phong chậm rãi mở hai mắt, giơ cánh tay mình lên thì anh ấy thấy hình ảnh của Từ Hân đang gọi tới cho mình. Ngay khi mở ra, La Phong đã nhìn thấy Từ Hân gấp gáp nói: "A Phong, khí độc lúc trước xảy ra hóa ra là điệp báo, bây giờ địa cầu đang gặp nguy hiểm." Dứt lời, Từ Hân biến mất. Trên màn ảnh, bây giờ khắp nơi chỉ còn lại một tiếng la hét thất thanh mà thôi. Chứng kiến hình ảnh này, La Phong sợ hãi liên tục hét lớn, gọi tên những người thân của mình. Đến khi cuộc gọi chấm dứt, La Phong nắm chặt tay, anh ấy ngay lập tức rời đi khỏi nơi này. Cứ thế, La Phong phóng như bay. Vừa đi, anh ấy vừa gằn giọng quát: nhanh hơn nữa." Dứt lời, anh ấy lại tăng tốc. Chỉ trong nháy mắt, La Phong đã trở về địa cầu. Thế nhưng, nơi đây đang bị tàn phá dữ dội, khắp nơi chìm trong khói lửa mịt mù. Bây giờ, cảnh tượng địa cầu là hết sức thảm thiết, chỉ còn những tiếng hét thất thanh vang lên mà thôi, tất cả chìm trong tuyệt vọng. Nhìn cảnh tượng nơi đây đang bị tàn phá dữ dội là La Phong như phát tiết. Nhất thời, khi nhìn thấy những hình ảnh gia đình mình bị sát hại, anh ấy đã không giữ được bình tĩnh mà lập tức lao vào cùng đám sinh vật thuộc chủng tộc mẫu xảo kia giao chiến vô cùng quyết liệt. Cứ như thế, La Phong đắm chìm trong ảo cảnh. Còn ở bên ngoài, cái tên huyễn ma Gia Lai Tây thì cười nhẹ, công kích trên tay đã liền xuất hiện. Cùng lúc này, bên trong ảo cảnh kia, La Phong thì vẫn đang dùng hết sức mình dọn dẹp đám sinh vật của chủng tộc mẫu xào mà không hay biết ở bên ngoài, cái tên Gia Lai Tây đã ngưng tụ một đòn toàn lực rồi phóng về phía mình. Thế nhưng, tới đây lại có một điều bất ngờ xảy ra. Khi công kích của Gia Lai Tây tới gần thì đột nhiên trong mắt La Phong lóe lên kim quang. Ngay sau đó, anh ấy lập tức đưa tay ra đỡ lấy đòn công kích của Gia Lai Tây một cách dễ dàng rồi cười nhẹ một cái. Thì ra, La Phong đã tỉnh táo từ lâu, chỉ là anh ấy đang khiến đối thủ tin tưởng mình đã bị lạc vào trong ảo cảnh mà thôi. Tới đây, khi đã chặn lại được đòn công kích của Gia Lai Tây, La Phong cũng ngay lập tức phản đòn, một chiêu kết liễu đối thủ. Cũng vì vậy, một đòn này liền khiến Gia Lai Tây biến mất trong phòng đấu, trên nét mặt hiện lên một vẻ không cam lòng. Thấy thế, ở bên ngoài, mọi người xem chiến thì vô cùng vui sướng. Hiển nhiên, trận chiến vừa rồi họ đã thấy được La Phong mạnh mẽ cỡ nào. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong đã trở về bên trong không gian mật thất của mình. Ngay lập tức, anh ấy thanh âm vang lên lẩm bẩm nói: "Huấn luyện nhẹ nhàng đã không còn hợp với ta nữa, phải nhanh chóng trở nên mạnh mẽ." Nghe vậy, Ba Tháp bất ngờ. Ngay lập tức, cô ấy liền hỏi lại xem La Phong đang muốn làm gì. Thấy thế, La Phong liền đáp: "Không thể trì hoãn thêm nữa, ta nhất định phải mau chóng đạt được thứ kia để tiêu diệt chủng tộc mẫu xảo đang tạo ra mối nguy cơ tiềm ẩn cho địa cầu." Nghĩ đến đây, La Phong càng trở nên quyết tâm hơn, nét mặt vô cùng dữ tợn. Thời gian qua đi, không lâu sau, La Phong đã có mặt ở bên trong khoang dinh dưỡng. Rất nhanh, hai mắt La Phong nhắm lại, thân thể của anh ấy cứ thế dần dần chìm vào bên trong dòng nước chứa đầy dinh dưỡng. Nhất thời, trong lúc La Phong đắm chìm bên trong dòng nước dưỡng thần, bất chợt hàng loạt hình ảnh cũng hiện lên trong đầu anh ấy. Thế nhưng, cũng không biết những hình ảnh này là gì, tại sao lại xuất hiện bên trong đại não của anh ấy. Đến khi anh ấy tỉnh lại, La Phong đột nhiên cảm thấy bản thân mình có thứ gì đó khác lạ. Rất nhanh, chiến giáp trên người cũng biến đổi. Chỉ trong nháy mắt, toàn bộ như thay da đổi thịt, giáp trụ của La Phong bây giờ đã thêm một tầng huyết sắc nhàn nhạt. Cứ như thế, La Phong thân hình cũng dần biến đổi, ngay cả đội thiên toa cũng thế. Bây giờ nó đã hình thành nên một tấm khiên vô cùng vững chãi. Kể từ đây, La Phong cũng chính thức có bộ giáp mới, làm anh ấy không khỏi vui sướng. Chuyển cảnh đến một nơi khác, không lâu sau, La Phong đã xuất hiện cùng với Chân Diễn Vương nói một vài điều quan trọng. Thế nhưng, ông cũng không biết đây là chuyện gì, chỉ biết rằng ông và những vị lãnh đạo cao cấp sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, có vẻ như họ muốn đưa La Phong đi làm nhiệm vụ tu luyện tại huyết lạc thế giới. Thế nhưng điều này vẫn còn là dấu hỏi lớn. Và liệu rằng hành trình tiếp theo của La Phong sẽ như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!